Sao nay bà nghiêm túc thế bà? Cháu năm nay cháu cũng lớn rồi. Vậy chuyện gì nữa đây bà? Chị biết rồi, tôi một chiếc đi mất chó có phải không? Thì tuần này em có một con chó mới đi lạc đến, không biết có phải chó của chị không? Chú ơi, nhà mình có con chó đi lạc ở đây phải không? Mảnh đất này ông để lại cho bố mẹ mình, nhưng mà bây giờ bố mẹ mình không còn nữa, mình không biết phải làm thế nào.
Con nó bản đồ đó, các bạn người quả ok.
Ở bên đây tính chưa? Theo hướng. Đây que. Đấy cái bên. Bây giờ mình sẽ đi mua đồ về nấu ăn. Bà làm gì đây? Bà đang xem là cái cây mít này là cái quả cái chín không? Cháu đi chợ bây giờ đi vào đây bà. Cháu đi chợ này à? Vâng. Bà ơi, lúc cháu đi làm có thấy ai đến bảo là báo lu không? Báo tin lu không? Không thấy ai đến. Không có tin cái gì. Thế hả bà? Bà chờ cháu có lâu không? Chờ đâu mà nãy tối qua còn thấy cơm nguội bà vừa mới cho gà ăn. Vâng, hôm nay cháu đi bán mướp, cháu mang mướp về để tí bà cháu mình nấu đấy. Có cả rau đay nữa. Hay là cháu đi ra ngoài suối bắt ít cua về nấu canh rau đay nhé bà nhá. Nếu mà có rau đay là có cua nấu thì tốt quá. Thế cháu đi bắt đi. Vâng, thế cháu đi bắt nhá. Bà ở nhà nhá, hay bà ở nhà nhóm bọn cháu cái bếp nhá. Làm bếp bác ấm nước lên không? Cháu về thì nấu nhá. Cháu đi nhá bà nhá.
bằng này cũng đủ hai bà cháu mình ăn rồi. Thôi mình về nấu ăn cho bà nếu mà đói. Bà ơi! Ơi, Cháu bắt cua về rồi. à thế à, đi nhiều không? Được nhiều bà ạ. Nhiều lắm bà ạ. Thế à, Vâng. đâu vào xem nào. Bà xem chỗ này có đủ ăn không? Ôi dồi ôi. Ui dồi ôi, nhiều thế. Thế tinh cua đẹp. Đợt này mưa nhiều nên là nắm cua thật đấy. Vâng. Nhưng mà bà ơi, cháu chưa làm cua bao giờ, tí bà dạy cháu làm nhá. Bây giờ cháu cứ múc nước cháu rửa cua đi. Vâng. Xong rồi hai ba cháu cùng làm. Vâng, vâng, hết, cháu múc nước nhá. Cháu đổ nước vào đấy nha bà nhá. Cháu đổ nước vào đây để rửa. Bây giờ cháu đi lấy cái cối mấy cái chày ra đây để rửa đi để giã cua. Vâng ạ, vâng ạ. Đây phải không bà? Đấy là cháu múc nước đi. Vâng. Cháu múc nước rửa thêm nhá. Đã nát ra được bà? Cái lọc qua giá thôi cháu đi bổ nhanh thế. Thì bây giờ thì xong mình cũng đổ lên rồi quả đi. Đây, mình đổ Không vào để nồi lên trước. trên cái giá. Vâng. Để cái giá nhưng không mình để cái giá. Cũng không mình lọc. Dưới cái nồi dưới để thấy nồi cái tay. Vâng. Nó đang cắn. Bà dặn cháu bác ạ. Rồi nó cắn chị đấy, chị không bóc không rồi. Ai à? Đấy. Nhà con cua nó kẹp bà lâu lắm. Thế là bà? Ai? Ai? Ê bà ấy đi mà dã thì cháu bóc cho. Nó kẹp lâu lắm. Ê dạ. Kẹp lâu lắm. Vâng. Cháu biết rồi, bây giờ nó mà cắn mình thả xuống nước nó lại nhả mình ra bà. Khó bóc con muốn thả mình lên đàn. Hay lại giá đi bà bóc cho. Con bé mình làm được. Vâng, có to nó cặp đau nó cứng ấy bà. Cứng thật lắm. Mình không lựa được nó ấy.
Đấy. Cháu ơi, Dạ. nó đầy rồi cháu lấy cái nồi cháu đổ vào cái nồi đi. Vâng. Nồi đã tiếp có đầy quá. Đấy, đổ vào nồi này nhá. Mình nấu canh luôn ở đây. Ừ. Sắp hết rồi đấy bà nhỉ? Ừ. Còn 3 con nữa hả bà? Ừ. Đang còn. Thế là đủ một bát canh cua đấy bà nhỉ? Ừ. Hay là cháu thao rồi. Ừ. Và múc nước này rửa lại cho sạch cháu nhá. Bà ơi, để cháu lọc cua để nấu cua luôn nhá. Thế thì để bà đi nấu cơm nhá. Vâng, bà bác của cháu nồi cơm ạ. Ừ. Bà ơi, Ừ. cái vỏ cua này không biết là gà nó có ăn không nhờ bà nhờ? Nó ăn đấy, cháu bỏ ra cho gà nó ăn. Thì cháu mang đổ cho gà nhá. Ừ, cháu đổ cho gà nó. Biết ơi, Dạ. làm cái cua này phải sạch sẽ thì mới ăn được đấy. Vâng ạ. Cháu làm cẩn thận bà ạ. Ừ. Bà nạo hương cháu ơi, cháu cái thịt ra nữa bà nhá. Vâng. Bà ơi, mướp đây bà ơi. Ừ. Cơm sôi rồi à bà?
Mà Bà ơi, cơm được rồi, cháu bác nồi canh cua sang bếp nhá. bà đi rửa mướp phải nấu canh. Vâng. Bà ơi, cháu vừa ra xem đàn gà nó lớn nhanh quá bà. Thế à? Vâng. Phân bà nấu xong rồi đấy. Để cháu xem rang thịt rang hết thì À thế ạ? Vâng, thế để cháu nấu thịt xong rồi ăn cơm bà nhá. Thời tiết hay thật đấy. Vừa mới nắng chang chang xong lại chuẩn bị mưa. Mấy chị ơi, Dạ. nấu cơm nhanh lên, lại giờ lại sắp mưa rồi. Vâng.
mình chuẩn bị ăn cơm bà nhá. Rồi tháng 10 bà đi bê rửa bát này nhá. Vâng. Ai bắt đoan này. À vâng, mình sẽ đổ canh nhá. Bà ơi, cháu lấy cà nhá. Bà ơi, Lấy lát nước chấm này, chấm cà nhá. vâng ạ. Ăn cơm thôi bà ơi. Và cháu mình ăn cơm. Cháu bên với cơm nhá. Thích mà. Bà đưa bác cháu lấy cơm nhá. Cháu lấy cơm này. Bà ơi, bà ăn cơm. Bà xin. Đũa đây bà ơi. Cà ngon lắm cháu ạ. Vâng. Canh cua đấy bà ăn nhiều và cho nó tốt cho sức khỏe nhá. Canh này nhiều canxi lắm đấy bà. Ở dưới quê họ gọi là canh riêu cua đấy. Vâng. Canh cua này ăn với cà hợp nhỉ bà nhỉ? Canh nhau đây ăn với cà muối ngon mà. Vâng. Ngon thì bà ăn nhiều lắm. Bà ơi, bà ăn thịt đi. Để đấy bà tự gắp ăn được mà. Vâng, bà ăn đi, cháu không thấy bà gắp. Ngọt nhỉ bà nhỉ? Không ngọt hết. Cứ đến bữa ăn có đồ ăn thế này lại nhớ đến Lu. Vâng, cháu cũng đang nhớ Lu bà. Nhớ Lu quá. Cháu cũng thấy nhớ Lu quá bà. Bà cũng nhớ Lu nữa. Ước gì có Lu ở đây bà. Mong nó sẽ gặp được người tốt, chăm sóc nó chu đáo, cho ăn cẩn thận bà. Cầu vồng kìa bà ơi. Bà cũng hy vọng là con Lu ấy được may mắn. Vâng, cháu cũng vậy. Bà ăn đi bà. Cháu ăn đi. Bà ăn nhiều và còn uống thuốc nhá. Bà đừng buồn mãi thế, Lu nó cũng sẽ bình an thôi. Vâng. Cầu vồng đẹp quá bà.
Lâu lắm rồi cháu mới thấy cậu không? Trời mưa đấy với cả. Thế à bà? Vừa mưa vừa nắng luôn này à? Có cầu vồng vừa mưa vừa nắng. Thôi bà cháu mình ăn xong rồi thì Cháu dọn. cháu cất. Bích ơi, Dạ. rau muống tốt lắm rồi, hái về mà hái là ăn thôi con ạ. Vâng. Để bữa sau bà cháu mình nấu nhá. Vâng. Chị Bích ơi, chị Bích có ở nhà không? Chị Bích ơi. Bích ơi, Dạ. hình như có ai gọi cháu ấy. Thế à bà? Để cháu ra xem. Chị Bích ơi. Chị Bích ơi, nhà chị đi mất trọ có phải không? Ừ đúng rồi. Ở gần nhà em có một con chó mới đi lạc đến. Không biết có phải chó của chị không? Thế nhà em ở đâu? Nhà em ở làng bên. Thế em đưa chị sang đấy được không? Được ạ. Bà ơi, bà ở nhà để cháu chạy đi ngó xem phải lu không nhá bà nhá. Không để bà đi đấy. Bà đi cùng cháu á? Dạ đi cho Thế để cháu đóng cửa bà.
Bà đi từ từ thôi hả? Mong lần này tìm thấy Lu bà nhỉ? Bà mệt lắm không? Bà, đi rồi, đi nhanh lên. Em cứ đi đi. Bố ơi, chị Bích lấy bà ấy rồi. Cháu chào chú ạ. Chú ơi, nhà mình có con chó đi lạc vào đây phải không ạ? Chú thấy có con chó lạ đến đây nhưng mà chả biết có phải chó nhà cháu không? Là con chó này đây hả chú? Đúng rồi, con chó này đấy. Vâng, nhưng mà đây không phải là chó nhà cháu rồi chú ạ. Hôm nọ là chú thấy nó lạ lạ đến đây, thấy cháu đi tìm chó thì chú bảo cu lên tìm. À thế ạ? Vâng ạ. Không phải Lu nhà mình rồi bà. Không phải là chó mình. Bố chẳng biết con chó này là của ai nhỉ? Chú chả biết con chó này của ai, thế bây giờ bố con mình nhận nuôi nhá. Wow. Thế thôi cháu chào chú, bà cháu về đây ạ. Nuôi mình nấu gì cho nó ăn nhỉ? Cơm à? Nhiều. Bây giờ buồn hả cháu? Cháu cứ nghĩ lần này sẽ tìm thấy Lu bà. Bà cũng nghĩ thế. Cháu ơi, đằng trước kia có quán nước, mình vào đấy nghỉ một lát cho đỡ mệt đấy bà nhá. Bà ốm rồi đấy. Cháu ơi, bà uống nước mía nhá. Cháu ơi, cho em 2 cốc nước mía ạ. Cháu ơi, ra đây ngồi. Cảm ơn. Bà ơi, nếu Lu không trở về thì sao bà? Chưa không biết chuyện ngày mai thế nào, cháu đừng nghĩ đến điều xấu hết. Nhưng mà cháu cứ sợ mình hy vọng rồi lại thất vọng như hôm nay bà. Nhưng nếu vì sợ thất vọng mà không dám hy vọng nữa thì những ngày sau cháu làm sao mà bước tiếp được nữa. Cuộc đời có những chuyện mình muốn cũng không giữ được. Nhưng ngày mai mặt trời vẫn mọc, cháu vẫn phải ăn cơm, cháu vẫn phải làm việc, vẫn phải sống.
Còn hy vọng ngày nào thì cứ hy vọng ngày ấy. Bà vẫn tin là Lu sẽ về à? Bà tin chứ. Vâng. Biết đâu ngày mai bà cháu mình mở cửa ra lại thấy Lu ở sân thì sao? Nếu thật như thế thì cháu sẽ ôm Lu, không cho Lu đi đâu nữa bà. Ừ. Thôi cũng muộn rồi, bà cháu mình về đi. Vâng ạ. Chị ơi cho em thanh toán đấy. À bà ơi, sắp đến lịch khám định kỳ của bà rồi đấy. Bà vẫn còn thuốc mà. Nhưng mà đến lịch để đi kiểm tra xem các chỉ số có bình thường không bà. Ồ, vẫn còn thuốc, cứ để uống hết thuốc à? Mà bà nên ngồi đi đã mệt. Bà có mệt không? Không sao đâu. Thế hả bà? Thế để cháu đi hái lá vối về đun nước cho bà uống nhé. Cháu Bà ở nhà nhé. cháu đi hái lá đi. Vâng. Tranh thủ Bích nó đi hái lá, mình dậy mình đóng cái bếp để đun nấm nước. Bích này nó cứ lo cho mình mãi, chả biết đến bao giờ nó mới chịu yêu đương. Chắc bằng này đủ rồi. Mảnh đất này ông để lại cho bố mẹ mình, nhưng mà bây giờ bố mẹ mình không còn nữa. Mình không biết phải làm thế nào. Bích về rồi cháu. Vâng, bà dậy rồi à? Lúc cháu về thấy bà đang ngủ nên là cháu ra pha nước luôn cho bà. Bà ngồi đi, để cháu lấy nước nhá.
Bà ơi, bà uống nước đi ạ. Cháu nước. Không phải nước, cháu ngon quá. Vâng. Cháu vừa pha đấy. Bích này, Dạ. và có chuyện này bà muốn hỏi. Sao hôm nay bà nghiêm túc thế bà? Cháu năm nay cháu cũng lớn rồi. Lại chuyện gì nữa đây bà? Trong lòng cháu đã thích ai chưa? Bà lại bắt đầu rồi đấy. Bà hỏi thật mà. Trong lòng cháu chỉ có bà thôi. Thế sau này bà già hơn nữa thì sao? Thì cháu sẽ chăm bà. Rồi bà không còn ở bên cháu nữa thì sao? Bà đừng nói như thế. Bà không nói để cháu buồn. Nhưng mà bà không muốn cuộc đời cháu chỉ có mỗi bà. Cháu cũng cần có cuộc sống của riêng mình. Có người thương cháu, có người để cháu dựa vào những lúc cháu mệt mỏi. Cháu có bà rồi mà. Bà không thể ích kỷ giữ cháu bên mình mãi được. Nếu một ngày nào đó có một người ra yêu thương cháu thật lòng, đừng vì bà mà đóng cửa trái tim mình. Cháu còn chưa biết người đó ở đâu nữa bà ạ. Thế trong lòng thật sự chưa có ai à? Bà cứ hỏi cháu mãi. Thế thì có rồi. Không có mà. Thật mà bà, hiện tại cháu chỉ muốn bà khỏe mạnh lu trở về. Rồi hai bà cháu mình cùng nhau sống bình yên như trước thôi bà ạ. Chuyện ngày mai thì cứ để ngày mai trả lời. Dạ. Bà mong cháu có người yêu thật lòng. Đừng hỏi bà.